Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất, chuyên cơ của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Slovakia sẽ rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, cùng theo mình đi khám phá xem và chiếc máy bay này sẽ rời sân bay Tân Sơn Nhất như thế nào và quy trình để tiễn đoàn nó sẽ như thế nào nhé. Còn bây giờ thì đi khám phá thôi. Và chiếc máy bay Airbus A319 chở Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Slovakia đang có chuyến thăm tại thành phố Hồ Chí Minh đã nạp nhiên liệu xong, các xe thang cũng như các xe hỗ trợ cũng đã có mặt. Như vậy trong một vài phút tới đây thì có thể chiếc máy bay này sẽ đón khách và sẽ di chuyển luôn, tại vì nó là chuyên cơ nên sẽ được ưu tiên rất là cao ở đây. Nhưng mà tạm thời rời xa chiếc máy bay này, chúng ta trở lại đường băng 25 phải, nơi chiếc Airbus A350-900 đang bước vào hạ cánh. Airbus A350-900 này là chiếc máy bay của China Airlines thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này đã nha. Điều kiện thời tiết hôm nay tại sân bay Tân Sơn Nhất thì nắng nhẹ thôi và trời có vẻ hơi bị mù. Nhiệt độ thì vừa phải, không quá nóng như mọi hôm. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A319 và tìm hiểu thêm một vài chi tiết về nó nhé. Nhưng mà trước tiên thì ngay bên cạnh đó chúng ta có một chiếc Gulfstream G650 cũng đang thực hiện các công tác tiếp nạp nhiên liệu cũng như là chuẩn bị đón trả khách ở đây và cũng sẽ khởi hành ngay sau vài phút nữa. Còn đây là chuyên cơ của chúng ta, chiếc máy bay Airbus A319 mang số đăng ký OMBIA, là một phần quan trọng trong đội bay dịch vụ bay chính của chính phủ Slovakia, hay còn gọi là Slovakia Government Flying Service. Đây không chỉ là một phần phương tiện di chuyển thông thường mà còn là máy bay chuyên dụng phục vụ cho các quan chức cấp cao của nhà nước Slovakia, bao gồm tổng thống, thủ tướng và các thành viên phái đoàn chính phủ. Và chiếc máy bay thì đang được các xe cũng đã xuất hiện rồi. Và đây, các đoàn xe hỗ trợ và xe đã được các xe của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn ra đây và bắt đầu đang có những thủ tục chia tay đoàn để có thể các thành viên sẽ lên máy bay và sẽ khởi hành. Mọi người thấy không, đây là quy mô của một đợt đón tiễn khách VIP ở đây với mọi người. Đây rất là quang cảnh rất là hiếm nhé. Thông thường các máy bay VIP thì sẽ đậu vào phía bên trong thì chúng ta sẽ không thấy được những cái quang cảnh này đâu. Đây là lần đầu tiên chúng ta sẽ được thấy các quang cảnh mà các xe hỗ trợ cũng như xe của các đơn vị sẽ ra để tiễn đoàn. Và xe màu vàng bên cạnh là một cái xe dẫn đó mọi người, là sẽ dẫn cái đoàn này ra vô. Mọi hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất đều phải theo xe dẫn cả. Nên thế là đây là một trong những cái hình ảnh rất là hiếm chúng ta có thể thấy được. Và các đoàn xe sẽ ở đây cũng khá là lâu ấy, khoảng 5 đến 10 phút để có thể làm các thủ tục chia tay đoàn cũng như là chụp các vài tấm hình lưu niệm. Đấy thì đây là lần đầu tiên chúng ta sẽ thấy được cái quang cảnh như thế này. Thường thì ở bên trong nó mới có bị che khuất rất là nhiều. Ngay sau khi những cái cuộc chia tay được hoàn tất thì các xe này sẽ được xe của sân bay dẫn ra bên ngoài. Sau đó thì các thủ tục cho máy bay khởi hành thì mới được bắt đầu. Và đây cũng rất là hiếm hoi, lần đầu tiên, lần thứ hai mình có thể quay được cái quang cảnh mà tiễn một khách VIP như thế này đi. Và bây giờ thì có lẽ là các công tác tiễn đã xong và khách VIP đã lên máy bay rồi. Còn các trợ lý cũng đang lên, là những người cuối cùng lên máy bay đó mọi người. Thì các vali hành lý thì cũng đã được xếp gọn dưới hầm hàng rồi. Và một lúc nữa thôi thì các đoàn xe này sẽ được dẫn ra bên ngoài. Sau đó thì máy bay mới được lệnh khởi hành. Còn bây giờ thì chúng ta tạm thời chia tay đoàn để chúng ta tới với đường băng 25 trái, nơi một chiếc Airbus khác cũng đang dừng chờ. Nhưng mà khoan, từ từ đây. Đây mọi người thấy không, cái xe màu vàng sẽ tiến lên để chuẩn bị dẫn nguyên cái đoàn xe màu đen đó đi ra bên ngoài. Mọi hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất đều phải theo cái xe dẫn này, gọi là xe Follow Me với mọi người. Điều này khá là đặc biệt đúng không? Chắc là mọi người ít biết về các hoạt động như thế này. Và hoạt động đến chiếc máy bay này đến từ ngày hôm qua và trưa hôm qua mọi người. Đó là chở Bộ trưởng Bộ Quốc phòng từ Slovakia, từ sân bay Nội Bài thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và sau một ngày làm việc ở đây thì bây giờ thì buổi sáng ngày hôm nay thì đoàn sẽ chia tay và sẽ khởi hành đi tiếp. Và bây giờ thì mọi người đã lên hết máy bay rồi. Mọi người thấy ở dưới á, thì người còn rất là ít luôn. Và mọi người đã lên hết máy bay. Những ai sẽ di chuyển tiếp thì đã lên hết máy bay rồi. Và công tác chuẩn bị thì các xe sẽ được dẫn ra bên ngoài
thì lúc đấy thì các máy bay mới được khởi động động cơ và hoạt động. Còn đây trở lại đường băng 25 phải mọi người, nơi một chiếc ATR-72 đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Côn Đảo về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Ngay sau khi chiếc ATR-72-500 này hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái khu vực của chiếc máy bay Airbus A319 của Slovakia. Chiếc máy bay chở Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Slovakia, và mọi người thấy không, các xe đã được dẫn ra bên ngoài và xe thang sẽ nhanh chóng được rút ra để có thể chuẩn bị cho máy bay khởi động hai động cơ của mình để có thể tiến lên đường băng 25 trái. Một điều khá là thú vị là những chiếc Airbus A319 này á, thì mọi người biết cái nước tiếp khách thời xưa không? Gồm có Cộng hòa Séc và Slovakia á. Thì hôm trước thì là chiếc của Cộng hòa Séc cũng đã tới, thì hôm nay chiếc máy bay của Slovakia cũng tới. Rất là đặc biệt không? Và cùng là sử dụng dòng máy bay Airbus A319 như thế này nha mọi người. Và chi tiết kỹ thuật của chiếc máy bay Airbus A319 này á, là loại Airbus A319 có chữ CG á, Corporation Jet á, là một loại đặc biệt, cho thấy đây là một phiên bản máy bay thương mại tùy chỉnh thành các chuyên cơ phục vụ cho chính phủ hoặc tư nhân. Và số series của nó là 2550. Động cơ được trang bị hai động cơ CFMI nổi tiếng về độ tin cậy và hiệu suất cao. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực đường băng hạ cánh tiếp đi mọi người, nơi một chiếc Boeing 777-300ER của EVE, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Trong điều kiện máy bay hạ cánh trong điều kiện thì trời cũng đang có mù nhẹ. Mọi người thấy không, điều kiện thời tiết buổi sáng này có sương mù, cũng bắt đầu buổi trưa rồi mà sương mù vẫn chưa tan luôn đó mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực của chiếc Airbus A319 tiếp nha mọi người. Đó, mọi người thấy không, xe thang đã được rút ra hoàn toàn ra bên ngoài rồi. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ liên lạc với đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất để xin phép được khởi động hai động cơ. Sau đó thì sẽ được xe dẫn ra khu vực các đường băng và đường lăn. Đường lăn và đường băng chứ mọi người, mình lâu lâu mình hơi nói nhầm một tí. Tuổi đời chiếc máy bay này cất cánh lần đầu tiên vào ngày 15 tháng 9 năm 2005. Nó đã hoạt động được hơn 20 năm tính tới nay nha mọi người. Thời điểm gia nhập của OMBIA này á, chính thức được bàn giao cho chính phủ Slovakia vào khoảng tháng 5 hoặc tháng 6 năm 2016. Và sau khi phục vụ dưới số đăng ký là GNMAK, nhưng mà giờ thì đổi lại rồi. Và bây giờ thì xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất đã có mặt và đã chớp một cái đèn theo hướng nhìn của mọi người ấy, là sẽ là đèn xi nhan về bên tay trái, nhưng mà phi công nhìn từ buồng lái ra thì sẽ là bên phải nha mọi người. Và xe Follow Me sẽ dẫn chiếc máy bay đi theo quẹo trái quẹo phải, thì họ sẽ xi nhan để máy bay có thể biết được. Và đèn ở bánh mũi đã bật, vậy là chiếc máy bay đã được lệnh khởi hành. Và bây giờ xe dẫn sẽ di chuyển trước và tạo một khoảng cách để dẫn chiếc máy bay Airbus A319 này ra đến đầu đường băng 25 trái. Do đây là chuyên cơ nên thế là chiếc xe dẫn sẽ dẫn thẳng trực tiếp ra đến sát đầu đường băng thì mới quay lại và để cho máy bay tiếp tục tiến lên đường băng. Và vai trò của OMBIA, chiếc Airbus A319 này á, là thuộc biên chế dịch vụ bay chính phủ Slovakia. Chiếc còn lại là tên là OMBIK. Chuyên cơ này được thiết kế để thực hiện các chuyến bay đường dài, hỗ trợ các chuyến bay công du quốc tế của lãnh đạo Slovakia trên nhiều nơi trên thế giới. Và hãng khai thác là Slovakia Government, hay dịch là bay chính phủ cho Slovakia. Căn cứ của nó thường hoạt động tại sân bay Milan Rusticna ở Pravitlata, thủ đô Slovakia. Lịch sử chuyến bay OMBIA cho thấy nó thường xuyên thực hiện các chuyến bay giữa Bratislava và các điểm đến quốc tế quan trọng như Abu Dhabi này, Hà Nội này,
và phục vụ các chuyến bay chính trị ngoại giao khác nữa. Và ý nghĩa của việc sở hữu những chiếc máy bay Airbus A319 đặc biệt này thể hiện sự hiện đại hóa trong đội bay của chính phủ Slovakia. Chuyên cơ này cung cấp khả năng bay đường dài, đảm bảo sự thoải mái, an toàn và hiệu quả cho phái đoàn. Trong các sự kiện quốc tế quan trọng thì giúp tăng cường cái hình ảnh của Slovakia lên và thể hiện sự vai trò hiện diện của Slovakia trên chiến trường quốc tế. Và mọi người biết không, đây là một trong những điều rất là hiếm hoi và mọi người phải để ý cái phần đuôi của nó. Nó có một cái điểm rất là đặc biệt và nó sở hữu một điểm nhấn cực kỳ độc đáo luôn mọi người. Nếu mọi người để ý kỹ cái phần đuôi máy bay mọi người sẽ thấy cái chân dung của Milan Ratic Stepananik, vị tướng nhà thiên văn học và cũng là một người sáng tạo ra nước tiếp khách, nay là Cộng hòa Séc và Slovakia. Việc in hình danh nhân trên chuyên cơ là cách người Slovakia tôn vinh lịch sử của họ trên mỗi chuyến bay ngoại giao. Mọi người cứ để ý cái phần đuôi tí nữa, khi mà chiếc máy bay đến gần hơn chúng ta sẽ thấy có một cái mặt người ở ngay phía gần cái đuôi đứng Đấy là một trong những người được người Slovakia rất là tôn trọng. Và chiếc máy bay này thực hiện có hơn một ngày tại sân bay Tân Sơn Nhất thôi. Hôm qua thì cũng đã tới và được rất là nhiều người chú ý. Airbus A319 mà tới sân bay Tân Sơn Nhất cũng rất là hiếm, và nhất là chuyên cơ như thế này thì càng hiếm hơn nữa. Và hy vọng thì chiếc máy bay này còn có thể tới sân bay Tân Sơn Nhất nhiều hơn. Bây giờ thì chiếc máy bay đã tới gần sát với đường băng 25 trái. Và mọi người biết không, những cái chuyên cơ như thế này thì họ sẽ không phải dừng chờ lâu đâu. Bây giờ thì họ sẽ tiến lên đường băng 25 trái và chuẩn bị được lệnh cất cánh luôn, chứ không phải dừng chờ. Và xe dẫn đây mọi người thấy không, xe dẫn, xe Follow Me đã dẫn lên sát đến đường băng như thế này rồi. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và sẽ cất cánh luôn, không phải dừng chờ nữa. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A319 chuyên cơ của Slovakia cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và một điều rất là thú vị là những chiếc chuyên cơ này mà cất cánh, tất cả hoạt động khi mà chiếc máy bay đi ngang qua thì đều phải dừng lại hết để ưu tiên cho chiếc máy bay này hoạt động. Nên thế mọi người sẽ thấy là khi mà có các chuyên cơ mà không hiện trên các hệ thống theo dõi máy bay thì mà máy bay bay vòng mà không có gì thì nó là có một chiếc chuyên cơ đang xuống nha mọi người. Đây là một bí quyết để có thể theo dõi các chuyến bay chuyên cơ. Ngay sau khi chiếc Airbus A319 này cất cánh thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 phải Airbus A330-300 của Cathay Pacific. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Hồng Kông, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này cũng phải bay vòng chờ ở bên ngoài để chờ cho chiếc Airbus A319 cất cánh rồi thì chiếc máy bay này mới được vào hạ cánh nha mọi người. Còn quay trở lại đường băng 25 trái nơi chúng ta có chiếc Gulfstream G650IA. Chiếc máy bay này mang số đăng bạ của Việt Nam, và mọi người biết không, những cái chiếc Gulfstream này ở Việt Nam cũng rất là nhiều rồi nha mọi người, không ít đâu. Từ Gulfstream 700 là lớn nhất hiện nay trong dòng nhà Gulfstream cũng có. Gulfstream G650IA cũng có luôn, và những cái dòng máy bay này họ bay rất là xa luôn. Và nói chung là trên khoang cực kỳ hiện đại. Và mọi người nếu mà muốn đi những cái dòng máy bay này trải nghiệm thử nếu mà có điều kiện nha, cũng có thể liên hệ với Hải Âu này, Sun Air này, đó, Blue Sky đó. Đó là 3 nhà khai thác lớn ở Việt Nam về cái dòng máy bay này. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái nhưng sẽ phải dừng chờ một chút để chờ một máy bay về hạ cánh.
chiếc máy bay đang phải dừng chờ một chiếc Airbus A350-900 của Starlux, hãng không 5 sao tới từ đất nước Đài Loan. Và Đài Loan thì có 3 hãng hàng không lớn, thì 3 hãng hàng không đều tới sân bay Tân Sơn Nhất mọi người. Và rất là trùng hợp là họ đều tới vào cùng một khung giờ. Giả sử như bây giờ là buổi sáng đúng không? Thì 3 hãng hàng không sẽ cùng tới trong khoảng khung giờ từ 9 giờ đến 11 giờ. Buổi chiều thì cũng từ 3 rưỡi 4 giờ thì cũng sẽ 2 hãng tới, 1 hãng đi. Đó, nó kiểu vậy á, rất là trùng hợp với nhau. Còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng và hạ cánh của Airbus A350-900 này đã nha. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 này hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái chiếc Gulfstream G650E được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay đặc biệt này nhá, cực kỳ xa xỉ luôn đấy. Và ngay sau khi chiếc máy bay Gulfstream G650E cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air cũng đang bước vào hạ cánh. Và chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc Airbus A330-300 đã hạ cánh xuống đường băng Tân Sơn Nhất. Mọi người thấy để ý rằng khi mà đáp Airbus A330-300 họ chạm đường băng 2 lần luôn. Còn đây là một chiếc máy bay của Viettravel Airlines và chiếc máy bay với màu sơn cũ của họ đây này đang bước vào hạ cánh. Ngay sau khi chiếc máy bay của Viettravel Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái chúng ta có một chiếc máy bay Airbus A350-900 của hãng không Aeroflot đến từ Nga. Aeroflot hay còn gọi là Aeroflot Russian Airlines là hãng không quốc gia, là hãng vận chuyển hàng không lớn nhất của Liên bang Nga. Được thành lập từ năm 1923, Aeroflot tự hào là một trong những hãng không lâu đời nhất trên thế giới. Với lịch sử gắn liền với sự phát triển của ngành hàng không Liên Xô và sau này là của Liên bang Nga. Hãng có trụ sở tại sân bay quốc tế là Smetovol ở Moscow, Nga, đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối Moscow với các thành phố lớn trên khắp nước Nga và mạng lưới bay quốc tế, đặc biệt là các chặng bay đến Việt Nam, Thái Lan và các chặng bay của các khu vực du lịch khác nữa. Đặc biệt ở Việt Nam thì chúng ta sẽ thấy là ở Cam Ranh và Tân Sơn Nhất là rất là nhiều. Ở Nga thì có Phuket này, Bangkok và một vài sân bay nữa. Đấy là những sân bay trọng điểm mà của hãng không này hay tới. Và Aeroflot nổi tiếng với đội bay hiện đại, chủ yếu bao gồm các dòng máy bay Airbus và Boeing nha mọi người. Nhìn vậy thôi chứ họ nhiều Airbus và Boeing lắm á. Và cùng với các loại máy bay Sukhoi Superjet 100 nữa. Là thành viên trước đây là thành viên của Liên minh hàng không SkyTeam. Và nhưng trước tiên thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay của EVA với màu sơn Star Lion đó nha. Mọi người thông cảm lâu lâu có màu sơn đẹp là mình phải quay để cắt ngang cái đoạn của Aeroflot nha, tại vì cái máy bay rất là đẹp luôn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với chiếc máy bay của Nga nha. Và nó trước đây thuộc thành viên của Liên minh hàng không SkyTeam nhưng mà hiện giờ thì không phải nữa. Và
Aeroflot là một trong những hãng hàng không rất là nổi bật của Nga, với cái đuôi nhìn đằng sau mọi người thấy cờ Nga họ vẽ kiểu tung bay rất là đẹp luôn á. Trong những năm gần đây do lệnh trừng phạt rất là nhiều về phía Nga nên thế là các máy bay của Nga như thế này á vẫn hoạt động được, đó là một điều khá là đặc biệt mọi người. Thường các máy bay như thế này thì cần phải update phần mềm này và bảo dưỡng kỹ thuật cũng khá là gắt gao ấy, nhưng mà họ vẫn có thể duy trì trong vài năm được, rất là hay luôn á. Họ vẫn duy trì các đội bay Airbus A350, Airbus A330, Boeing 737 vẫn bay ra quốc tế được, và mỗi chặng bay khoảng mười mấy tiếng là chuyện bình thường luôn. Mọi người có biết không, bay từ Nga tới Việt Nam cũng phải mười mấy tiếng, cũng rất là xa đấy. Bay đến Phuket thì gần hơn một xíu đó, nhưng mà họ vẫn duy trì các đội bay tới sân bay Tân Sơn Nhất cũng như sân bay Cam Ranh, sân bay Phuket, sân bay Bangkok, Thái Lan. Đó là những sân bay chính mà máy bay Nga tới rất là nhiều. Và và giờ đây thì Việt Nam Airlines chúng ta cũng đang có những cái chặng bay đến Nga mọi người. Đúng rồi, mà chặng bay đến Nga bằng dòng máy bay Boeing 787 đó. Và mọi người thấy không, nét đẹp của những dòng máy bay của Nga rất là đẹp luôn. Họ vẽ màu sơn rất là đẹp, rất là tinh tế sang trọng. Cái phần đuôi thì cái lá cờ Nga bay phấp phới. Cái đuôi này giống mình liên tưởng tới cái đuôi của Emirates mọi người. Hai hãng không có cái đuôi bay gần giống nhau, nhưng chỉ khác cái màu thôi. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ bắt đầu dừng chờ một chút, nhưng mà mình sẽ cắt cái đoạn dừng chờ đi và sẽ cho mọi người xem được cái đoạn máy bay được lệnh tiến lên được bằng 25 trái. Và với nước Nga nhé, thì mình thấy mùa thu, nghe nói mùa thu nước Nga rất là đẹp, và bạn bè mình đi mùa thu ở Nga mùa thu này rất là đẹp nhưng mà hơi lạnh. Mọi người có thể đi Nga được mọi người, công dân Việt Nam đi Nga rất là dễ dàng đó, không cần phải quá cầu kỳ và xin visa đâu. Nhưng mọi người có thể tham khảo các công ty du lịch đó, thì nên đi Nga thì mình nghĩ là nên đi các công ty du lịch. Nếu mà không có người bạn hay người thân ở Nga thì nên đi với các công ty du lịch. Thì ở đó chúng ta sẽ được đảm bảo là chúng ta đi được rất là nhiều nơi, và chúng ta sẽ biết được rất nhiều thứ, và chúng ta cũng được đảm bảo an toàn hơn. Tuy nước Nga là một nước rất là an toàn với trong nội địa Nga nha mọi người. Bạn bè mình ở nước Nga thì người ta cũng biểu nước Nga hiện tại cũng rất là an toàn chứ không có gì cả, nhưng mà tiếng họ sẽ ít nói tiếng Anh hơn và ít các công ty nước ngoài hơn, nên thế là nên đi theo các công ty du lịch thì sẽ là an toàn hơn rất là nhiều, và cũng là đi được nhiều hơn. Tại vì họ nói tiếng Nga mà mình không hiểu mình cũng rất khó. Và tàu điện ngầm ở Nga, nếu mà mọi người đi Moscow Nga thì nên đi tàu điện ngầm nha, nghe nói dưới đó đẹp lắm á. Và bây giờ thì chiếc Airbus A350-900 đã tiến lên đường băng 25 trái và đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Moscow, Nga. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm, theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.